Hơi đâu, bạn không ra. Xăm như này. Rồi. Lấy 300.000 cắm cái đầu nào đâu một tí này thì chứa 200 thôi lấy 300. Cứng ấy. Lovely flick to Chido Obi to find some space. Can't find the space in the end. Hits the shot, but Complete defence splitting pass. It's a very, very composed finish as well by 1-1 lead. Hernandez has assumed responsibility. No, it's Ahmad. Well, it needs to be absolutely perfect for it to play. Không, 20 tiền đấy. Nhiều. Full-time whistle goes for Manchester Nhưng mà ăn nhiều nóng á. United. Cái này không nóng. Mấy hôm trước ăn nhiều xong rồi nó hết cả Wang Wang Lin in the còn second nhiều à? half with a deft finish. Had opportunities Không in the ăn second bò. half with Chido Obi, Bruno Fernandes, Có ăn bò tay này vào nữa. Garnacho too. But
người khác còn say ngủ trong hơi lạnh miền cao nguyên, Lucima đã đạp xe qua những con phố bụi mù, kẹp dưới nách là cả một mớ tin tức mà cậu chưa kịp đọc. Công việc phát báo không mang lại danh vọng, cũng chẳng phải là dấu hiệu trong thiên đài bóng đá đang thành hình, nhưng lại rèn cho cô bé ấy thứ kỷ luật thép và đến sau này cả châu Âu phải công nhận. Lucima có biệt danh là Dead Down, cái tên yêu thương mà đám anh em đặt cho hàng giang hồ nổi bật. Cái răng không thẳng nhưng đường đời của cậu thì chẳng hề siêu vẹo. Dưới bàn tay của mẹ Orindia. Lộ một phố bây giờ đâu. Không phải của phố. Thế thì mày cứ đi. Không có hai Đọc chuẩn đi thế nào. con đây. Ôi này bỏ cái chân xuống. Hôm qua là ngươi cỏ đấy đúng không? Cho em xin tiền thôi. Rồi. Cô bắt chúng không phải em lại có hai chuyện thôi. Ừ giờ mới đổi cái chủ đánh có 2222 điểm. Ôi giời, tôi tổng sư thế nào nó về được 2 nháy. Này mày đánh đỏ như thế mà mày không bảo chị một câu chị đánh cùng với. Hay là đổi đời con gì nữa. Không phải. Chú về chú kiểm lại xem có đúng không? Này mà thấy đỏ quá thì không lập cho chị một ít thôi chứ chị có xin thỏ hình của chú đâu. Đây vẫn còn nguyên này thì mà cầm về đi nhanh. Cầm về đi. Không nhưng đi về đi đang ở. Nó đánh mày à? Không đánh. Không đánh. Nó cũng không nói gì đến ông nó. Này. Chắc chắn là nó sẽ không dám đến tìm tao đâu. Đúng đấy. Này. Nó không nói. Thì mày có nói không? Không. Em có nói gì đâu. Mày mà nói là tập kỹ răng mày. Có đi chơi nhé. Vâng. Đã sao kìm được. Mẹ ơi, thằng bó về rồi đấy à? Đi chơi nhá. Có đi chơi. Sương chiều tối lại về, buồn đau như thế có gây trời ơi. Chúc quý vị và các bạn một ngày mới nhiều niềm vui và tràn ngập năng lượng. Ngay sau đây, tưởng tượng phong phú nhất cũng sẽ không thể hình dung ra kịch bản không tưởng của trận đấu. Giữa một bên là những ngôi sao tinh tú của đá khu vực Đông Nam Á, còn bên kia thì khỏi phải nói về đội nổi tiếng của câu lạc bộ trứng ránh, cả đội các ngôi sao của Đông Nam Á. Mà vấn đề là cách thầy trò huấn luyện viên Amorim tiếp cận trận đấu này. Trước trận thì huấn luyện viên người Bồ Đào Nha cũng đã từng chia sẻ, mỗi trận đấu chúng tôi chơi đều có hàng triệu người hâm mộ theo dõi. Điều đó khiến cho chúng tôi phải thể hiện số thủ của họ hầu như không muốn xử lý bóng và chỉ chuyền bóng chọn có lệnh rồi mất bóng. Còn ở hàng thủ, Manchester United không nhiệt tình tranh chấp, chủ yếu be bóng cho các cầu thủ mộ chơi bóng rất thiếu tôn trọng. Trước một đối thủ như thế, hẳn các cầu thủ dưới tay huấn luyện viên Kim Sang-sik cũng cảm nhận được và cảm thấy bất mãn hơn bao giờ hết. Nhưng thay vì phản ứng, các ngôi sao Đông Nam Á quyết tâm thi đấu cần mẫn và đầy. Hai con người, hai hành trình, hai cách tiếp cận chính trị khác biệt nhưng lại để lại dấu ấn sâu đậm trong lòng người dân. Mời quý vị cùng theo dõi để hiểu rõ hơn về câu chuyện này. So Harper Cup, Phó Giám đốc Công an tỉnh Gia Lai, là một trong những đại biểu Quốc hội hiếm hoi phục sự người dân Tây Nguyên. Bà đặt câu hỏi, rừng phòng hộ đã trở thành đất điện mặt trời, vẫn còn hai miếng đất như bà con trong thời gian nữa. Việc mất đất, mất nhiều máu, mất đất sản xuất, ai sẽ chịu trách nhiệm? Câu hỏi Mang đồ qua đi tìm rồi mà. Đến tận hôm đấy à? Không cãi nhau thì bên nào thua? Sao mà cả ngày mẹ
em bảo. Họ luộc thôi, bây giờ em chưa luộc đâu. Cần Thơ chiên chấm thấy phương phân tung lung mà hứa đong cười mong vui cho em ngân lời si hò hẹn ơi xuân về hoa đào tô thắm quê Anyway. That needs to raise the target. Difficult ball behind to deal with, but in goes Ronaldo. Surely this time. Off the line. Put down Ward. Heroic defending by him. Marshall was beat. Great clearance there. What a good defending that was. The opportunity comes this. Thunderstruck. Delightful ball hit by Gary Neville here. He was just distinct up on that far side. And there's Ronaldo coming in. Here is Ronaldo. Sweeney chasing back and he just tipped him there. So the race wide up with United want to get rid of him. Strikers at the moment, and therefore to sell him you would think would be a really poor business. Grant dictating the pace of this final. Now that they have the cushion of the second goal. Midnight Keen towards Van Nistelrooy. No one down. Coping with the likes of Ronaldo and Scholes and Van Nistelrooy and Keen. Quarter of an hour.
this cup final. Ronaldo. His players over. United fans here this afternoon. So I think that he certainly will be a candidate for the man of the match when it's announced, because he has been outstanding on. Look, the push by Cavani. This is giving the pointed for the penalty. But there's the little match. Later does nothing. You can see the flag sees. Manchester United, Ronaldo. Điểm hy vọng sẽ được đặt vào hai thủ thành Alisson Becker và Rosette. Ta đang được trên sân ở khu vực mà các cầu thủ tập trung để chờ đợi một sự cố. Rosette. Rất hồi hộp. Militao. Không vào. Rosette đã phán đoán đã đẩy được quả đá, còn Militao các viên chung kết đang từ sân và không cơ hội đá review. Anh đã bày tỏ cảm Alisson Becker đã cấp và người đại diện đã phải chịu thua hai quả đá của sân bay. Quả đá thứ hai của Brazil. 하나 비우대. Pereira là cầu thủ vào sân Anh Huệ. Đương nhiên rồi, trong trận đấu này các cầu thủ đều phải chuẩn bị đá penalty, đều phải tập luyện. Tuy nhiên thực tế vào sân và tập luyện sẽ rất khác. Tỷ số ở đây đang là 1-2. Công an đã trở thành tâm điểm của sự chú ý. Tại sao? Vì bà đã đứng cơ hội để cơ hội để tiếp tục Trong giải đấu đó, cô và đội tuyển đã thi đấu tốt và được đánh giá được giải thưởng đá nữ 2023. Nữ cầu thủ được huấn luyện viên Mai Đức Chung phát hiện nâng tầm để trở thành một trong những vũ khí lợi hại nhất hiện nay của đồng họ. Kể từ khi các trận đấu của tuyển nữ Việt Nam diễn ra, khán giả được rất nhiều người hâm mộ quan tâm. Trên trang cá nhân của khán giả mấy chị em khi chạy ở sân địch hát tường là về đích, trong khi các bạn chạy đến đích phải chống tay xuống đất, khán giả có thể tự phanh quay đầu lại và chạy tiếp.
Mà nó thèm ngó. Vào nuôi nó vào không cần. Nó mất sự chuyên nghiệp. Ấy, cái về à? Rồi ra đây. Tránh ra đây. Tránh nhá, rơi nó đổ ấy, đổ xe ấy. Các bạn ngồi ở đấy. Đẹp, nước này. Nhưng mà không mua thì người ta bán cho ai? Em đi bộ về à? Đi bộ về á? Em à? Đi đâu? Nó cũng hay là gì mình mới biết sửa phải không? hỏng thì chả hỏng Đường nhỉ. đi đó mình tháo ra làm gì? Thật đấy em ấy. Mấy ngày đầu tiên nghỉ hè thôi. Nào, bỏ ra. Lấy nhầm xong rồi. Cho bác đi nhá. Cách nào khắc phục có dùng đặt tay làm búa. Được đúng một câu xong lại mày làm búa.
Gặp ông như thế nó khóc luôn. Về làm việc tiếp đi. Buộc bạn nào đi đây? Con này á. Con này cũng được. Con này nó đỡ hơn đấy nhỉ.